je suis vraiment très heureux que ce premier forum de l'innovation franco-vietnamien puisse voir le jour aujourd'hui à Hanoï, parce que nous souhaitons vraiment que la relation entre la France et le Vietnam aujourd'hui soit plus que jamais tournée vers une ambition très forte, une ambition de coopération dans le domaine de la recherche, dans ce que la recherche peut avoir de plus innovant, dans une recherche aussi appliquée dans le monde des entreprises, pour permettre à la France et au Vietnam de relever ensemble les défis auxquels nous sommes confrontés, les défis globaux en particulier, et je pense en particulier à la transition énergétique, qui est un défi pour le Vietnam très important dans le cadre de son développement très rapide. Tên của sự kiện là Innovation cũng rất là trùng với tên của VNF, và đây cũng là một vấn đề quan trọng của ngày nay, bởi vì là với cái sự phát triển vũ bão của khoa học và công nghệ và nó biến chuyển cuộc sống theo nhiều cách, thì chúng ta cần phải có những suy nghĩ thật là thấu đáo về vấn đề phát triển, làm sao để phát triển khoa học công nghệ nhưng vẫn phải đảm bảo được sự phát triển bền vững. Donc quand on parle à des enfants de changement climatique ou de lutte contre la perte de biodiversité, la question qui se pose souvent, c'est comment des enfants peuvent-ils comprendre ces enjeux, sachant qu'ils n'ont aucun moyen globalement de les expérimenter. Avec le projet Simple, ce que nous essayons de faire, c'est de fournir des outils qui permettent à des enfants d'expérimenter et de tester un certain nombre de solutions, de comprendre les impacts que ces solutions peuvent avoir, non seulement dans leur vie, mais peut-être à l'échelle de la société et sur des décades ou des siècles. L'USTH, par son focus sciences et technologies, évidemment est intéressé à tout ce qui traite à l'innovation, et l'innovation est en plus un axe de développement que nous avons lancé l'année dernière, donc on est très impliqué, je dirais, à tout type d'initiative avec les étudiants et avec les enseignants. Pháp thì có thể được coi là một cái nơi với những cái tinh hoa về công nghệ cao và có cả đổi mới sáng tạo. Baker Holdings, Đại học Bách khoa Hà Nội là một cái đơn vị tiên phong thúc đẩy về đổi mới sáng tạo và hợp tác mở trong đổi mới sáng tạo. Và Baker Holdings cũng có cái mối quan hệ hợp tác trước đây với Pháp và có văn phòng đại diện tại Pháp. Chính vì vậy việc tham gia diễn đàn này nó là một cái bước đi cụ thể hóa cái sứ mệnh của Baker Holdings.